Ở Hàn Quốc, người mà bạn không thể chọc vào là ai? Không phải tài phiệt, không phải băng đảng, càng không phải nghị sĩ quốc hội. Họ tự xưng là hiện thân của công lý, đứng đầu trong cuộc chiến chống lại tội ác và cái ác. Băng đảng hoành hành, họ sẽ diệt băng đảng tận gốc. Tài phiệt vô nhân tính, họ sẽ bắt giam tài phiệt. Ngay cả tổng thống quyền lực cũng có thể bị họ kéo xuống khỏi bệ cao. Họ chính là các công tố viên tối cao ở Hàn Quốc. Dưới hệ thống tư pháp đặc biệt của Hàn Quốc, nếu công tố viên muốn xử lý bạn, bạn đừng hòng chạy thoát. Tổng thống hiện tại Yoon Suk Yeol từng là một công tố viên xuất sắc. Bạn nghĩ rằng không ai dám động vào giới tài phiệt ư? Nhưng ông ta đã từng bắt giữ thái tử Samsung, rồi đã lật đổ cả tổng thống Park Chung-hee. Cuối cùng không còn ai để xử lý. Ông ấy thậm chí đã tự tay tống giam cả mẹ vợ của mình. Công tố viên được mệnh danh là thanh gươm sắc của tư pháp Hàn Quốc. Nhưng thực tế có đúng như vậy không? Nơi nào có quyền lực tuyệt đối, nơi đó có tham nhũng. Ở nơi tối tăm sẽ sinh ra sự thối nát. Bộ phim Ông Hoàng ra mắt năm 2017. Dũng cảm vạch trần những bí mật đen tối đằng sau các công tố viên. Jesu ở trường là một học sinh vô dụng đúng nghĩa. Học hành thì không được gì, nhưng đánh nhau thì hạng nhất. Sự hư hỏng của Jesu bắt nguồn từ người cha làm côn đồ trong làng. Cho đến một ngày sau giờ tan học về nhà, Jesu đột nhiên phát hiện người cha ngang tàng của mình lại quỳ gối trước một chàng trai trẻ. Dù người kia sỉ nhục thế nào, cha anh ta cũng chỉ có thể quỳ xuống cầu xin. Chàng trai trẻ ấy thực ra là một công tố viên. Nhưng lúc đó, Jesu lại trở nên vô cùng phấn khích, vì cảnh tượng ngày hôm đó đã hoàn toàn thay đổi thế giới quan của Jesu. Trước đây, anh ta ngây thơ nghĩ rằng chỉ cần đánh giỏi sẽ trở thành vua thực sự. Nhưng thực tế, khi bước ra đời anh ta sẽ nhận ra rằng những kẻ từng bị anh ta bắt nạt là mọt sách mới là những người nắm quyền thực sự trong xã hội này. Từ ngày đó, Jesu bắt đầu giác ngộ. Anh thề sẽ học hành chăm chỉ, sau này nhất định phải trở thành công tố viên. Nhưng chưa kịp giữ được lời hứa một giây, anh đã ngủ gục trong lớp. Cho đến một ngày, ở sân trượt băng, Jesu tình cờ phát hiện những cuốn sách mà trước đây anh không thể học nổi trong lớp lại dễ dàng học được trong môi trường ồn ào. Từ đó, dù là đánh nhau hay trên đường đi đánh nhau, đều trở thành nơi học tập lý tưởng của anh. Jesu còn đặt tên cho phương pháp học này là phương pháp học tiếng ồn trắng. Vài tháng sau kỳ thi, Jesu đã từ hạng 53 nhảy vọt lên hạng 12. Không ngờ khi giáo viên vui mừng, ông lại tháo đồng hồ ra. Đây là lần đầu tiên Jesu hiểu được ý nghĩa của việc tháo đồng hồ. Nhưng dưới sự chứng kiến của giáo viên và cả lớp, bài thi lại đã giúp Jesu chứng minh thực lực của mình. Khi tốt nghiệp, Jesu đạt hạng nhất toàn trường và đỗ vào khoa luật của Đại học Seoul. Những ngày trong quân ngũ cũng không làm Jesu chùn bước. Ngay khi xuất ngũ, anh lập tức lao vào lò luyện thi. Tổng thống hiện nay của Hàn Quốc, Yoon Suk Yeol từng thi rớt 9 lần kỳ thi tư pháp, còn Jesu chỉ mất 2 năm. Năm 1991, Jesu chính thức bước vào hàng ngũ công tố viên. Danh phận công tố viên luôn là mục tiêu săn đón của các đối tượng hẹn hò. Jesu cũng nhờ đó mà quen được một cô tiểu thư xinh đẹp của tập đoàn tài phiệt. Chỉ vì bố vợ từng bị công tố viên phạt 7 tỷ vì tội tham ô. Ngày đầu tiên đi làm, bố vợ đã tặng cho Jesu một chiếc xe thể thao. Nhưng khi bước vào cổng viện kiểm sát, anh mới phát hiện công việc của công tố viên không hề đơn giản như anh tưởng. Một công tố viên trung bình mỗi ngày phải xử lý 30 vụ án. Làm việc thêm giờ còn vất vả hơn cả những người làm công việc bình thường. Sau 2 năm trải qua sự nhàm chán và mệt mỏi, một ngày nọ, vụ án mà Jesu nhận đã khiến cuộc đời anh thay đổi hoàn toàn. Một giáo viên thể dục trong trường thực sự đã tác động vật lý học sinh của mình. Nhưng vụ án đáng lẽ phải được xét xử cuối cùng lại đạt được thỏa thuận hòa giải. Nhân viên điều tra nói với Jesu rằng cha của giáo viên này là nghị sĩ quốc hội. Khi giáo viên này ngồi trước mặt Jesu, thái độ của anh ta kiêu ngạo đến cực điểm. Dựa vào thế lực của cha mình, anh ta không chỉ xưng hô bất lịch sự với Jesu, thậm chí còn công khai mời Jesu cùng làm những việc đê hèn và xấu xa. Jesu nổi giận, quyết giúp hai mẹ con lật lại vụ án. Jesu đã tìm gặp mẹ của nạn nhân, nhưng người mẹ không chỉ là người bị khiếm khuyết trí tuệ bẩm sinh, thậm chí cả trường học cũng đang giúp thầy giáo thể dục cố gắng ém nhẹm vụ việc. Jesu chạy đôn chạy đáo thu thập bằng chứng, chuẩn bị khởi kiện thầy giáo. Nhưng ngay tối hôm đó, tiền bối Giang Đông Chun đột nhiên đến gặp Jesu. Giang Đông Chun từng là nhân vật nổi bật trong trường. Anh đến thăm Jesu, khiến Jesu vô cùng bất ngờ. Nhân cơ hội rủ Jesu đi ăn đêm, Giang Đông Chun lái xe thẳng đến Seoul, tới trước một tòa nhà to lớn, hùng vĩ. Đó chính là Viện Kiểm sát Trung ương, nơi mà mọi công tố viên đều mơ ước được làm việc, và mỗi vụ án ở đây đều đủ sức làm rung chuyển cả quốc gia. Lý do Giang Đông Chun mời Jesu đến đây là vì cha của giáo viên kia và bộ trưởng của họ, Han Kang-sik, là bạn bè. Để giúp Han Kang-sik giải quyết rắc rối này, Giang Đông Chun thậm chí quỳ gối trước Jesu. Đổi lại, Jesu có thể được điều chuyển thẳng từ địa phương lên Seoul. 누군 서울대학 안 나오고 누군 48세 안 했냐? 너 유라인만 잘 타잖아? 고생 끝이야. 히로뽕 했거든. 이거 터지면 대한민국 뒤집힌다. Đêm đó,
Tae-su đã do dự. Ngày hôm sau, Jesu đã giúp người mẹ nhận được 50 triệu tiền bồi thường. Chỉ đếm số không thôi mà người mẹ đã đếm mãi không hết. Ngày đầu tiên khi được điều chuyển lên Seoul, Giang Đông Chun đã dẫn Jesu đến một nơi. Theo từng tầng thang máy đi lên, Jesu đã đến một nơi gọi là tầng thượng. Người có thể vào tầng thượng là những người đứng trên đỉnh kim tự tháp của Hàn Quốc. Dù là ngôi sao nữ hay những người nổi tiếng trên mạng, chỉ cần cậu muốn, ở đây đều có thể làm được. Và người thu hút nhất chính là người mà Jesu chỉ từng thấy trên báo. Cục trưởng Cục Chiến lược, Han Kang-sik. Giang Đông Chun dẫn Jesu đến gặp Han Kang-sik. Ngạo mạn, Han Kang-sik chỉ hơi gật đầu, thậm chí không liếc mắt nhìn Jesu. Nhưng điều làm Jesu không thể chịu đựng được chính là gã thầy giáo đồi bại kia cũng có mặt ở đây. Hắn ta như một tay chuyên nghiệp giới thiệu dịch vụ ở đây, nhưng không hề nhận ra rằng Jesu đã ghê tởm đến cực điểm. Quá tức giận, Jesu chuẩn bị rời khỏi đây, không ngờ cốc rượu của Han Kang-sik lại ném thẳng xuống trước mặt anh. 검찰 들어오니까 세상 다 네 거 같아. 여기 어떻게 왔는데 지방으로 뺑뺑이 돌 거야. 그거 놓치거나 싸워서 잘된 사람 없어. 역사적으로 흘러가득하. 한 달 60만 원 연금 없음 밥 굶고 살아. 촌스러운 새끼 진짜. Nỗi đau rát trên mặt khiến Jesu buộc phải thừa nhận, mỗi lời của Han Kang-sik đều đúng. Làm việc vất vả đến tận bây giờ, chẳng phải là vì quyền lực thực sự sao? Công lý và lương tâm dần dần bị nuốt chửng bởi lòng tham. Tối hôm đó, Jesu đã uống rượu giao bôi với gã thầy giáo kia, còn cùng tất cả những người ở đây thỏa sức vui chơi. Jesu biết rằng đêm nay chỉ là khởi đầu, sau này anh sẽ tiếp tục leo lên đỉnh cao quyền lực. Khi rời đi, anh kính cẩn tiễn Han Kang-sik, nhưng gã thầy giáo lại gọi Jesu. Hắn biết rõ Jesu không muốn đứng chung với hắn, nhưng hắn vẫn không ngừng buông những lời lẽ bẩn thỉu, khiêu khích giới hạn cuối cùng của Jesu. Lúc này, Jesu không thể kiềm chế cơn giận trong lòng nữa, nhưng một bóng người đã ra tay trước, đánh ngã gã thầy giáo. Người đàn ông này đã dứt khoát tung một cú đá, triệt tiêu hoàn toàn khả năng gây tội của hắn. Khi người đàn ông quay lại, những ký ức cũ ập đến trong tâm trí Jesu. Du-in từng là bạn học cấp 3 của Jesu, nhưng khác với Jesu, trong khi anh chăm chỉ học hành để thi công chức, Du-in đã gia nhập băng đảng lớn nhất ở địa phương, băng chó hoang. Nhờ khả năng chiến đấu xuất sắc và phong cách tàn nhẫn, hắn trở thành tay chân đắc lực của lão đại. Han Kang-sik giúp lão đại băng chó hoang diệt sạch mọi đối thủ. Băng chó hoang cũng trở thành người dọn dẹp cho Han Kang-sik, xử lý những việc bẩn thỉu. Du-in nói với Jesu, sau này hắn sẽ giúp Jesu giống như đã giúp lão đại với Han Kang-sik. Tất cả những việc không thể công khai, cứ giao cho hắn. Vì làm trọng thương gã thầy giáo, Du-in tự ra đầu thú và bị xử 3 năm tù. Sau đó, Jesu chính thức bước vào thời kỳ phát triển nhanh chóng. Theo chân Han Kang-sik, bất kể là tài phiệt hay quan chức cao cấp, họ đều phải cúi đầu cẩn trọng trước họ. Mỗi vụ án họ xử lý đều gây chấn động cả nước. Thêm vào đó là truyền thông thổi phồng. Danh tiếng của bộ ba vang dội khắp Hàn Quốc. Có thể nói rằng nếu họ muốn, không có gì họ không làm được. Dưới sự vận động của Jesu, Du-in chỉ ở tù có 3 tháng. Vợ hắn từng là một MC không nổi tiếng vào 6 giờ sáng. Một cuộc gọi của Han Kang-sik khiến vợ hắn lập tức trở thành ngôi sao của khung giờ vàng. Trước đây, hắn từng là con rể hèn mọn trong gia đình vợ, nhưng bây giờ, hắn đã trở thành con rể quý. Gia đình hắn cũng được hưởng lợi từ sự thành công của hắn. Cha và em gái hắn bắt đầu làm các dự án phát triển, nhưng vì không đủ đức, tiền bạc của họ đều bị tiêu tán. Cuộc bầu cử tổng thống năm 1998, đây là thời điểm nhạy cảm nhất đối với các công tố viên, vì tất cả mọi người đều phải chọn phe vào lúc này. Chọn đúng, 5 năm tiếp theo vẫn sẽ là của bạn. Chọn sai, bạn sẽ rơi từ top 1% xuống 99% như bao người khác. Trong giai đoạn này, Han Kang-sik chắc chắn không ngồi yên. Hắn lén lút gặp phe ứng cử viên tổng thống Kim Dae-jung và trao cho ông ta một tài liệu bôi nhọ phe đối lập. Ngoài ra, Han Kang-sik còn nhờ vào tâm linh, ví dụ như cúng bái. Hình ảnh quỳ trước kẻ mê tín thật là lố bịch và nực cười. Vào thời khắc quyết định, ngay cả Han Kang-sik cũng hiếm khi tỏ ra căng thẳng. Dù gì thì chuyện này cũng ảnh hưởng đến con đường của mỗi người sau này. Kim Dae-jung được bầu làm tổng thống, thành công rồi, thành công rồi. Đêm đó, họ ăn chơi sa đọa, ca hát thâu đêm, nhưng có người cười thì cũng có kẻ khóc. Chẳng bao lâu sau khi trúng cử, Han Kang-sik nhận lệnh, phe đối lập bắt đầu bị thanh trừng. Họ điều tra ra một công ty lớn trốn thuế, rồi phát hiện mối quan hệ giữa công ty này với các nghị sĩ và băng đảng.
Sau đó chỉ đạo truyền thông đưa tin rộng rãi về sự việc này. Dư luận bắt đầu một chiều lên án phe đối lập, nhưng đối phương tất nhiên không dễ dàng chịu thua. Họ cũng tìm truyền thông của mình để phản công. Lúc này, Han Kang-sik tung ra scandal của một nữ minh tinh để đánh lạc hướng sự chú ý của đối phương. Đôi khi việc gây nhiễu và làm sáng tỏ chẳng khác gì nhau. Sau khi đánh bại đối phương là lúc thu hoạch thành quả. Địa bàn của đối phương bị băng nhóm chó hoang tiếp quản. Do-in cũng thay mặt ông chủ chính thức tiến vào khu Gangnam của Seoul. Nhưng Do-in cũng âm thầm xây dựng thế lực riêng, còn lập một quỹ riêng từ tiền của ông chủ. Liên minh tam giác quyền lực khi ở đỉnh cao, có thể tắm nắng giữa ban ngày trong khu quân sự cấm. Dù họ đi đến đâu, luôn có xe cảnh sát mở đường. Vào khoảnh khắc đó, họ thực sự là những ông vua. Hôm đó, một nữ minh tinh đến văn phòng của Jesu. Vì vấn đề hợp đồng, cô bị công ty quản lý tống tiền. Theo chỉ đạo của Jesu, Do-in ra tay và giải quyết vấn đề nhanh chóng. Nhưng trời muốn diệt ai, trước hết sẽ khiến họ phát cuồng. Không lâu sau, bộ phận chống tham nhũng nhắm vào liên minh bộ 3. Nữ công tố viên An Hee-yeon, nổi tiếng lạnh lùng và chuyên xử các nhân vật lớn. Cô nhắm vào Han Kang-sik, nhưng muốn bắt đầu từ Jesu, điểm yếu nhất. Hôm đó, trong buổi tụ họp gia đình, Han Kang-sik gọi riêng Jesu ra. Ông nhắc nhở Jesu rằng Do-in đã trở thành điểm yếu lớn nhất của cậu. 개를 잘못 키우면 어떻게 돼? 주인 물어. 개답게 키워. 적당히. 알았지? 예. Nhưng lúc này, Jesu đã không thể rời xa Do-in. Kinh doanh gia đình thất bại, nhiều chủ nợ kéo đến. Chỉ có Do-in mới giải quyết được những chuyện này. Không ngờ rằng Giang Đông Chun cũng mất rất nhiều tiền vì em rể của Jesu. Giang Đông Chun nổi điên và đánh đập em rể. Do-in lao vào can ngăn. Do-in không cam lòng mãi làm một con chó bị người khác giày vò, nên hắn bắt đầu điên cuồng kiếm tiền. Số tiền gửi cho ông chủ ngày càng ít, nhưng kỳ lạ là ông chủ không hề có phản ứng gì. Có lẽ là đã đến lúc bầu cử lần nữa. Năm 2003, Roh Moo-hyun tham gia tranh cử. Ông tuyên bố rằng sau khi đắc cử sẽ tiến hành cải cách tư pháp toàn diện. Điều này chắc chắn đã động đến tử huyệt của các công tố viên. Lần này, họ không chọn đứng về phe nào. Họ không chọn phe nào, mà ngăn cản Roh Moo-hyun lên nắm quyền. Han Kang-sik tìm người tung ra các tin xấu về Roh Moo-hyun như trước. Nhưng những âm mưu quỷ kế không thể ngăn cản bước đi của lịch sử. Ngày hôm đó, Roh Moo-hyun đã đắc cử thành công. Trời đất của các công tố viên như sụp đổ. Sau khi Roh Moo-hyun nhậm chức, An Hee-yeon liền bắt tay vào hành động. Tin tức Jesu cấu kết với băng đảng đã lên trang nhất. Han Kang-sik cũng bị loại khỏi danh sách ứng viên tổng cục trưởng vì chuyện này. Ngày hôm đó, Jesu lần thứ 2 hiểu được ý nghĩa của việc tháo đồng hồ. Nhưng Han Kang-sik cuối cùng lại trút cơn giận lên Giang Đông Chun. Lúc này, Jesu còn chưa biết, anh ta đã trở thành con tốt thí của Han Kang-sik. Jesu bị điều đến một viện kiểm sát nhỏ để tránh sóng gió. Còn Do-in thì bị băng đảng và cảnh sát truy sát cả hai phía. May mắn là cảnh sát bắt được Do-in trước. Vì vậy mà Do-in mới giữ được mạng sống. Còn Han Kang-sik lúc này cũng bắt đầu hành động. Vì trước đó ông đã giao toàn bộ bằng chứng xấu cho thuộc hạ. Nên lần này, ông định để thuộc hạ làm kẻ thế mạng. Han Kang-sik đầu tiên khiến băng đảng ép người biết chuyện phải im miệng. Sau đó đổ hết mọi tội lỗi lên thuộc hạ. Cuối cùng dùng điều đó như lễ vật dâng lên vua. Han Kang-sik thành công giữ được vị trí của mình. Nhưng chỉ sau 1 năm lên nắm quyền, Roh Moo-hyun gặp phải cuộc khủng hoảng luận tội. Hàng vạn người dân cầm nến xuống đường biểu tình. Quốc hội cũng diễn ra cảnh hỗn loạn. Cuối cùng, vụ luận tội được thông qua. Han Kang-sik cũng vượt qua được khủng hoảng. Lần này, ông ta lại nhắm vào vị trí tổng cục trưởng. Jesu đến thăm Do-in trong tù. Đối diện với người duy nhất mà anh ta tin tưởng, Do-in tiết lộ số tiền bí mật của mình cho Jesu. Hy vọng anh ta sẽ chăm sóc các anh em bên ngoài. Nhưng Tae-su lại giao số tiền đó cho lão đại băng chó hoang. Anh ta hy vọng dùng số tiền này để họ không truy sát Do-in nữa. Thời gian dần trôi qua, Jesu vẫn chưa nhận được lệnh điều chuyển trở về. Ngược lại, An Hee-yeon đột nhiên tìm đến anh ta. Cô ta muốn từ Jesu lấy hết mọi tin xấu về Han Kang-sik. Nhưng Tae-su lúc này vẫn còn mơ tưởng được quay về Seoul. Anh ta chỉ có thể giả ngu để tránh né An Hee-yeon, kẻ phiền phức này. Sau đó anh ta chạy đến Seoul, báo tin về An Hee-yeon cho Giang Đông Chun. Nhưng khi đến chỗ vắng người, Giang Đông Chun như biến thành con người khác. 씨발 지방 총구석으로 쫓겨갔으면 대충 알아서 벗든지. 뭐? 말 이러다가 감찰반에서 너 타고 들어와서 우리까지 줬대면 어떡하려고 그래? 여기까지 찾아와서 삐대고 이 병신 같은 새끼가. 부탁할게 개새끼야. Lúc này, Jesu mới hoàn toàn nhận ra tình cảnh của mình. Do-in được thả sớm vì cải tạo tốt. Khi anh ta ra tù, toàn bộ địa bàn đã mất. Mở kết sắt ra thì thấy toàn bộ tiền cũng bị Jesu lấy đi. Anh em đều nói chính Jesu đã phản bội anh ta. Do-in tập hợp anh em lại.
Hôm nay, anh ta muốn Jesu đưa ra lời giải thích. 근거 안에 아무것도 없더라. 그게 중요하냐 지금? 응? 유일아, 우리 끝났어 이 비응신 새끼야. 다 끝났어 이 비응신 새끼야. 어? Du In không nhận được câu trả lời mình muốn, nhưng trước khi kịp ra tay, một chiếc xe khác đã dừng trước mặt Jesu. Đó là Han Kang-sik và Giang Đông Chun, người mà anh ta luôn mong đợi. Họ nói với Jesu, đã đến lúc rồi, giờ họ sẽ đưa Jesu về Seoul. Khi họ đang lái xe nói cười vui vẻ, thì một chiếc xe khác tông thẳng vào họ. Khi Tae-su tỉnh lại thì đã ở trong bệnh viện, nhưng điều khiến Jesu thấy lạ lùng là Han Kang-sik và Giang Đông Chun đã được chuyển ngay đến bệnh viện Seoul. Chỉ có mình Jesu bị bỏ lại. 6 tháng sau, trong một vụ án, Jesu bắt được một tên đàn em của Du In, và từ miệng hắn, sự thật đêm đó dần lộ ra. 당시 우리 형님 아니었으면 진작에 뒤졌어. 어? 교통사고 난 적 있지. 아이고 형님이 당신 구해준 거지. 한강식이 들깨파 기붕수 대기시켜놓고 있었어. 당신 아이고 형님이 당신 구해준 거지. 차 몰고 와서 당신 죽는 거 막은 거라고 이 새끼야. 그럼도 당한 걸게. 내가 그놈 지켜줘야지. Sau đó, Du In không chịu nổi cuộc sống trốn tránh này. Anh ta đã tiêu hết số tiền tiết kiệm để mua một bộ vest đẹp. Nếu không thể sống, anh muốn chết với lòng tự trọng. Bị băng chó hoang bao vây. Cuối cùng, anh ta bị lũ chó hoang đó đăng xuất, còn Han Kang-sik thì lạnh lùng đứng bên uống cà phê và quan sát. Nghe tới đây, Jesu đau khổ tột cùng, nhưng mọi chuyện vẫn chưa kết thúc. Chỉ cần Jesu còn ở viện kiểm sát, anh vẫn là mối đe dọa lớn nhất đối với bọn chúng. Vì thế, bọn chúng đã bắt cha của Jesu để ép anh từ bỏ chức vụ công tố viên. 다 알잖아. 옷 벗어. 했던 방법이잖아. 아 너랑 나랑 했던 거잖아. Jesu uống cạn cả chai rượu trắng, rồi ném mạnh xuống đất. Một cảm giác bất lực tràn ngập cơ thể anh. Những gì đã trải qua như một thước phim quay nhanh trước mắt. Nếu tất cả có thể quay lại từ đầu, quay về cái đêm Giang Đông Chun tìm gặp anh. Nếu anh từ chối Giang Đông Chun, nếu anh không tham gia vào tam giác quyền lực, nếu anh cam lòng làm một kiểm sát viên bình thường, có lẽ mọi chuyện đã không đến mức này. Chính nghĩa và lương tri dần bị dục vọng nuốt chửng. Khi nhân tính bị dục vọng ăn mòn đến cạn kiệt, chỉ còn lại cơ thể đang bất lực giãy giụa. Trên TV, Tổng thống Roh Moo-hyun đã chết. Vì áp lực, Roh Moo-hyun đã tự thả xuống vách đá quyên sinh tại quê nhà. Hàng trăm ngàn người đã xuống đường đưa tiễn ông lần cuối. Trong khi đó, Han Kang-sik đã thành công trở thành tổng cục trưởng viện kiểm sát. Những kẻ nắm quyền vẫn ngồi vững trên cao. Jesu có lẽ cũng nên chết trong im lặng ở một góc nào đó. Nhưng lúc này, câu nói của Han Kang-sik lại vang vọng trong đầu Jesu. 이게 아주 복잡한 정치 엔지니어링의 철학이거든. 이게 아주 복잡한 정치 엔지니어링의 철학이거든. 보복을 해야 된다는 거야. Jesu bán hết tài sản và mua một bộ vest giống hệt Du In. Anh không còn suy sụp nữa mà đặt cược tất cả. Quyết đấu cuối cùng với Han Kang-sik, Jesu đầu tiên tìm đến An Hee-jeon. Lúc này An Hee-jeon đã bị Han Kang-sik giáng chức về nông thôn. Nhưng để lật đổ Han Kang-sik, Jesu cần có sức mạnh trong giới kiểm sát. Sau đó, anh tìm đến cha vợ. Nhờ sự giới thiệu của cha vợ, anh gặp được những nhân vật chủ chốt của đảng đối lập. Dưới sự giúp đỡ của một chuyên gia chính trị, Jesu quyết định ra tranh cử nghị sĩ để vạch trần tham nhũng dưới quyền lực tư pháp. Và quá khứ kiểm sát viên của anh chính là viên đạn cuối cùng bắn vào Han Kang-sik. Khi Tae-su xuất hiện trên TV, Han Kang-sik không thể ngồi yên. Sự quyết tâm của Jesu cùng lời hứa về cải cách tư pháp đã khiến dân chúng thấy bóng dáng của Roh Moo-hyun trong anh. Băng chó hoang trở thành đối tượng điều tra chính của An Hee-jeon. Những đàn em cũ của Du In tự nguyện ra đầu thú để tố cáo tội ác của băng chó hoang. Rất nhanh, băng chó hoang bị tận diệt và việc chuyển lợi ích giữa Han Kang-sik và băng chó hoang cũng bị phơi bày. Han Kang-sik mở cuộc họp báo để dùng bê bối che đậy tin tức, nhưng Tae-su hiểu rõ cách làm của Han Kang-sik, đã đưa ra một quyết định táo bạo hơn. Anh từ bỏ tranh cử nghị sĩ và quyết định ra tranh cử tổng thống Hàn Quốc. Tin tức này khiến kho tin của Han Kang-sik không còn có chuyện gì có thể che đậy được vụ này. An Hee-jeon cũng mang toàn bộ chứng cứ đến bắt giữ Han Kang-sik. Nhìn anh ta xây dựng cung điện cao ngất, nhìn anh ta thiết đãi khách khứa, rồi nhìn cung điện sụp đổ. Bữa tiệc xa hoa của vị vua đó đã kết thúc. Khi Tae-su lên sân khấu, anh đã nói câu giống hệt tuyên bố khi Roh Moo-hyun tranh cử tổng thống năm xưa. Tôi từng là kẻ lừa đảo, cũng từng là tên côn đồ. Từng là con chó trung thành vì quyền lực. Lừa dối nhân dân để sống cuộc đời vinh hoa phú quý. Tất nhiên, hầu hết mọi người đều sống lương thiện và làm tròn bổn phận. Cuối cùng kết quả ra sao? Trúng cử hay thất cử? Chính tôi cũng rất tò mò. Vì các bạn mới là người quyết định, các bạn mới là những vị vua thực sự của thế giới này.